Ngôn ngữ là món quà chân quý mà Thượng Đế đã đặc biệt ban tặng cho loài người để diễn đạt những cảm xúc chân tình, những yêu thương nồng ấm, những nét đẹp tinh khôi. Thơ văn trong ngôn ngữ nhân loại có thể đưa tâm thức ta lên cõi trăng sao huyền diệu và vùng trời của hạnh phúc vô biên. Tiềm ẩn trong từng áng thơ là tiếng nhạc thánh thoát thanh cao, là nét họa rực rỡ sắc màu, là thiên nhiên đơn vũ cùng trời đất bao la. Những vần thơ ngọc là một sưu tập những thi phẩm chọn lọc của các nhà thơ bất hủ như Cung Trầm Tường, Đoàn Phú Tứ, Hoàng Ngọc Châu, Hồ Dính, Huy Cận, Lưu Trọng Lư, Ngụy Ngữ, Nguyên Sa, Nguyễn Đình Toàn, Nguyễn Đức Sơn, Phạm Thiên Thư, Quang Dũng, Thái Can và Thâm Tâm. Những thi nhân tài hoa đã cống hiến cho đời những dòng thơ diễm tuyệt, mang lại những phút giây lắng dịu trong kiếp phù sinh. Qua những vần thơ ngọc, chúng ta sẽ được thưởng thức giọng ngâm trầm ấm, mượt mà, thanh khiết của Thanh Hải Vô Thượng Sư. Từ những vần thơ xưa ngà ngọc tuyệt vời, Thanh Hải Vô Thượng Sư đã gửi gắm tình thương miên viễn của Ngài đến những tâm hồn yêu chuộng, chân, thiện, mỹ, khơi nguồn cảm hứng cho muôn người tìm về cõi sáng chân như. Sau đây, xin kính mời quý vị nhẹ bước vào hồn thơ những vần thơ ngọc qua giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư. Không còn hình ảnh nào đẹp bằng hình ảnh của người con gái đẹp ngồi quay tơ. Chính các thanh thoát nhẹ nhàng vang vọng đến cõi lòng thi nhân, khiến nguồn thơ tuôn chảy. Để tóc vướng vần thơ sổ rụng, mái tóc buồn thơ cũng buồn theo. Hình ảnh người con gái quay tơ và thi nhân nhã tơ lòng đã tương ứng trong sự lặng lẽ của thời gian, sự rét mướt của không gian, tạo thành một bức tranh đẹp và buồn, tĩnh lặng nhưng đầy sức sống. 5 năm tiếng lụa xe đều, những ngày lạnh rớt, gió vèo trong cây, hoặc nghiêng nghiêng mái tóc mây hồng, thời gian lặng rót một dòng mênh mang. Sau đây xin kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Thơ Sầu Dụng, thơ Lưu Trọng Lư. Vầng trăng từ đổ lên ngôi, 5 năm bên cũ em ngồi quay tơ. Để tóc vương vần thơ sầu rụng, mái tóc buồn thơ cũng buồn theo. 5 năm tiếng lụa xe đều, những ngày lạnh rớt, gió vèo trong cây, nhẹ bàn tay, nhẹ bàn tay, mùi hương hàng xóm bay đầy mái đồng.
một dòng mênh hạnh phúc và khổ đau, sum họp rồi chia ly. Đó là điệp khúc muôn đời của bao cuộc tình nhân thế. Dù muốn, dù không, thì mỗi lần ra đi, mỗi lần chọn lựa, làm sao không ít nhiều mất mát, không ít nhiều lưu luyến khổ đau, không ít nhiều vấn vương của tình xưa nghĩa cũ. Em nhớ làm chi tiếng ái ân, đàn xưa đã lỡ tiếng dương cầm. Những kỷ niệm ngày nào, những mặn nồng còn ghi dấu, làm sao trong phút chốc có thể xóa tan. Càng cố quên càng thêm nhung nhớ, nhưng lòng vẫn cứ rối lòng, trái tim vẫn muốn lẩn tránh trốn chạy. Bên gốc thông già ta lỡ ghi, tình ta ô yếm lúc xuân thì. Em nên xóa dấu thề nón nước, bên gốc thông già ta lỡ ghi. Càng cố quên càng thương nhớ, càng lẩn tránh càng hiển hiện trở về. Cuối cùng, người tình si chỉ còn biết tự mình than thở. Bể cạn, sao mờ, núi cũng tan. Tình kia ai giữ được muôn vàn. Em đừng nên giận hờn chi nữa. Bể cạn, sao mờ, núi cũng tan. Sau đây, xin kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Anh Biết Em Đi, thơ Thái Can. Biết em đi chẳng trở về, dặm ngàn liệu khuất với sương che. Em đừng quay lại nhìn anh nữa. Anh biết em đi chẳng trở về. Làm chi tiếng ái ân, đàn xưa đã lỡ khúc dương cầm. Giấy loang chẳng đượm tình phiếm nhạc. Em nhớ làm chi tiếng ái già ta lỡ ghi, tình ta âu yếm lúc xuân thì. Em nên xóa dấu thề nón nước, bên gốc thông già ta lỡ ghi. Chẳng phải vì anh chẳng tài em, hoa thu tàn tạ rụng bên thềm. Ái ân sớm nở
chiều phai nhạt. Đâu phải vì anh, đâu tại em. Bể cạn sao mờ núi cũng tan, tình kia ai giữ được muôn vàng. Em đừng nên giận hờn chi nữa, bể cạn sao mờ núi cũng. Anh biết em đi chẳng trở về, dẫm ngàn liệu khuất với sương che. Em đừng quay lại nhìn anh nữa. Anh biết em đi chẳng trở về. Thiên nhiên và con người thường chung một nhịp thở. Người buồn, cảnh cũng chẳng vui. Tất cả dường như được chiếu rọi có một cảm thức chủ quan. Nắng chia nửa bãi chiều rồi. Vườn hoa trinh nữ xếp đôi lá sầu. Giữa một thế giới quạnh hiu đó, chỉ còn hai tâm hồn nương tựa vào nhau, cùng nâng đỡ lẫn nhau để hiện hữu giữa cuộc đời. Dù cuộc đời ngắn ngủi như một giấc mộng, dù hạnh phúc có thoáng qua như đôi mắt khép hững hờ. Ngủ đi em mộng bình thường, dù em đã có thủy dương đôi bờ. Thời gian sẽ lặng lẽ trôi qua, hoa sẽ tàn, bóng sẽ xế, và em cũng chín mùi những đau thương của một kiếp người. Chỉ còn có anh, chỉ còn có sự hiện hữu lẻ loi này để chia sẻ những bất hạnh của những mùa khổ đau. Tay anh em hãy tựa đầu, cho anh nghe nặng trái sầu rụng rơi. Sau đây, kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Ngậm Ngùi, thơ Huy Cận. Nắng chia nửa bãi chiều rồi, vườn hoang trinh nữ xếp đôi lá sầu. Sợi buồn con nhìn răng hãy ngủ anh hầu quạt đây.
lòng anh mơ với quạt này trăm con chim mộng về bay đầu giường ngủ đi em mộng bình thường ru em đã có thủy dương đôi bờ cây dài bóng xế ngẩn ngơ hồn em đã chín mấy mùa thương đau tay anh em hãy tựa đầu cho anh nghe trái sâu rùng rơi cho dù tình yêu hay tình bạn, sự chia cách bao giờ cũng làm cho cả hai phải đêm nhớ ngày mong. Dù nơi này mưa, dù bên kia nắng, tâm thức mỗi người vẫn chập trùng những mối sầu ly biệt. Nắng đã xế về bên xứ bạn, chiều mưa trên bãi nước sông đầy, trông về bốn phía không vơi nhớ, rơi động hoàng hôn thấp thoáng bay. Một người đã ra đi, một người còn ở lại, cả hai chỉ còn biết nghĩ về nhau qua từng ngày tháng mòn mỏi, qua từng xá nhớ chiều trông để chờ đón một ngày tương phùng. Tuy rằng ngày đó vẫn còn xa dịu vợi, vẫn còn mịt mù khói sương, cơn gió hiu hiu buồn tiễn biệt, xa nhau chỉ biết nhớ vơi ngày, chiếu chăn không ấm, người đơn lẻ, thương bạn chiều hôm sầu gối tay. Sau đây, xin kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Vạn Lý Tình, thơ Huy Cận. Người ở bên trời ta ở đây chờ mong phương ngóng phương này tương tư đôi chốn tình ngàn dặm vạn lý sâu lên núi tiệp mây nắng đã xế về bên xứ bạn chiều mưa trên bãi nước sông đầy trông vời bốn phía
không vơi nhờ rơi động hoàng hôn thấp thoáng bay. Cơn gió hiu hiu buồn tiễn biệt xa nhau, chỉ biết nhớ với ngày chiếu chăn không ấm người đơn lẻ, thương bạn chiều hôm sâu gội tay. Thời nào chinh chiến cũng điêu linh, cũng chia lìa chết chóc. Mỗi người rồi ra đều gánh chịu những tang thương do cuộc chiến gây ra. Em ở Thành Sơn chạy giặc về, tôi từ chinh chiến cũng ra đi. Mẹ già, vợ dại, con thơ giữa khói lửa ngút trời là những nỗi ám ảnh ngày đêm về sự mất mát, về những tai ương. Mẹ tôi em có gặp đâu không? Những sắc già nua ngập cánh đồng. Tôi nhớ một thằng con bé dại, bao nhiêu rồi xác trẻ trôi sông. Nỗi buồn chiến tranh sẽ theo đuổi và tác hại lên khắp quê hương, nên mọi tâm hồn từ trong những đọa đầy lầm than đó, thân phận con người mong manh tội nghiệp đó, đều thầm ước mơ một ngày thanh bình, một ngày thôi còn cảnh chết chóc điêu linh. Bao giờ tôi gặp em lần nữa, ngày ấy thanh bình chắc nở hoa. Xin nguyện cầu cho hoa thanh bình trở về trên quê hương khốn khổ. Sau đây, kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Đôi Mắt Người Sơn Tây, thơ Quang Dũng. Ở Thành Sơn chạy giặc về, tôi từ chiến chiến cũng ra đi. Cách biệt bao ngày quê bắc bạc, chiều xanh không thấy bóng ba vì. Vầng trán em vương trời quê hương, mắt em diệu diệu buồn Tây Phương. Tôi thấy sứ đoài mây trắng lầm, em có bao giờ em nhớ mẹ tôi em có gặp đâu không? Những xác già nua gặp cánh đồng. Tôi nhớ một thằng con
dài bao nhiêu rồi, xác trẻ trôi sông. Từ độ thu về hoang bỗng giặc điêu tàn, ôi lại nỗi điêu tàn. Đất đá ong khô nhiều suối lệ, em đã bao ngày lệ chưa chan. Tôi gửi niềm nhớ thương em mang dùm tối nhẹ, ngày trở lại quê hương đường hoa khô ráo lệ. Trở lại đồng bương cần, về núi Sài Sơn ngắm lúa vàng, sông đầy chậm nguồn quanh phủ quốc sao diêu, khuya khoắt thổi đêm trăng. Bao giờ tôi gặp em lần nữa, ngày ấy thanh bình chắc nở hoa, đã hết sắc màu chinh chiến cũ, còn có bao giờ em nhớ trừ một ít người mang đầy tham vọng. Đa số trong chúng ta đều mơ ước một cuộc sống bình thường. Anh dắt em qua mộng bình thường, chưa thấy tàn phai trên nếp áo. Ở đó, đời sống mở ra với những hạnh phúc nhỏ nhoi, nhưng êm đềm hò hẹn. Ai đuổi theo từng đám mây trong, bâng khuâng đi vào trời hò hẹn. Với bướm, với hoa, với tháng ngày thênh thang ảo mộng, anh sẽ đưa em qua phố thị, thôn làng, đưa em qua mùa xuân hoa nở, mùa thu tàn tạ, mùa đông lạnh lùng. Ai thắp khổ đau bằng tái ương, mùa xuân đi vào lòng quạnh quẽ. Thời gian có qua đi, bốn mùa có thay đổi, nhưng mộng bình thường vẫn bền lâu như cẩm thạch.
anh dắt em có mộng bình thường, có thấy lòng nhau là cẩm thạch. Sau đây, kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Mộng Bình Thường, thơ Ngụy Ngữ. Anh dắt em qua mộng bình thường, chưa thấy tàn phai trên nếp áo. Thuở bình bồng mở cuối mắt nhung, anh đẩy tình ca vào đêm tối. Hay là một cõi hôm nào, con đường quê hương vô cùng trong sạch. Anh thắp cho em những cửa sổ vàng, dấu thơ ngày mộng ngày sách vở. Trời vẫn mưa như tiếng hỏi han, anh nhìn xuống đất mờ dẫu gạch. Beethoven chạy suốt hồn ra, khiến lòng lên cao nhỏ lệ. Ai đuổi theo từng đám mây trong, bâng khuâng đi vào trời hò hẹn. Hay gắn cho em một bông hồng lên khoan thai, bướm vàng dậy muộn. Ta trở về qua phố thị chiều hôm, thấy chia cách những gót giày mới động. Biết đâu mai kia em sẽ chết sẽ ra, ai thắp mùa thu bằng nến bạc, ai thắp khổ đau bằng tai ương. Mùa xuân đi vào lòng quạnh quẻ, giấc mơ em đã có thực chưa? Trời mưa mưa bay bên hồ Hoàng Kiều, ta dắt nhau qua cõi tịch đầy, trong thần linh đã có màu nghĩ ngợi. Thank you.
tháng riêng mưa đục xuống rồi gió đưa mười năm một làn ký hiệu anh bước đi như tiếng buồn thầm tránh tương lai người sợ sáng anh dắt em qua mộng bình thường có thấy lòng nhau là cấm thạch Trên những chặng đường chông gai của đời sống, những người yêu nhau thường khó được gần nhau. Định mệnh như bắt họ phải chịu những chuyên chuyên khổ ải, phải chiến đấu và nỗ lực không ngừng mới hy vọng có một ngày đoàn tụ. Cái ngày chung bóng chung đôi đã phải trả một giá đắt và trầm luân trong bao nỗi oan khiên bất tận. Từ em thả giọng độc hiền là tay ương với oan khiên chín vàng. Ôi biết bao bùa mê thuốc lú, biết bao ngải độc thấm vào xương, với bao lời vàng ngọc điêu hoa, kẻ tình si phải vượt qua biết bao cửa ải mới hy vọng có ngày tìm được trầm hương chân quý của một mối chân tình. Là anh ngậm ngài tìm trầm, sống như bóng lạ với tâm trí người. Sau đây, mời quý vị cùng thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Ngậm Ngài Tìm Trầm, thơ Hoàng Ngọc Châu. Từ em tha giọng độc huyền là tai ương với oan khiên chín vàng cây buồn là ngủ mê man cành khô sương động phơi hàng lệ khuya từ em tha giọng bùa lời thơm xa thịt dậy thì chậm sao âm thanh buồn sẽ địa cầu thoáng như vào tận xương từ em thả giọng trầm tay vàng lùa mắt khỏi sương hồ cầm
là anh ngậm ngại tiêm trầm, sống như bóng lờ với tâm trí người. Mỗi người đều có một nẻo đi về, một thuở xa đi. Với phương trời viễn mộng, và có lúc tìm về với khuất nẻo thời gian. Nơi đó, căn nhà xưa, hồn cố quận, ẩn tàng những bóng dáng ngày nào. Nay đã ngút ngàn, lau sậy, đã ẩn giấu dưới bao lớp bụi thời gian. Đất trời không gió không mưa, chỉ nghe hiu hắt, âm thưa vào hồn. Ai cũng phải có lúc trở về, trở về với bản lai diện mục, trở về với tiền kiếp thâm sâu. Sau đây, xin kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Qua Nhà Xưa, thơ Nguyễn Đức Sơn. Thướt tha ai đứng trước thềm nhà xưa, đất trời không gió không mưa, chỉ nghe hiu hắt ấm thưa. Khi lòng bỏ lòng quyết định ra đi, khi phải đưa tiễn một kẻ tâm giao, thì đâu cần phải vượt bể qua sông, đâu cần phải trèo đèo, lặn suối, lòng vẫn gợn lên nỗi buồn chia cách phân ly. Nhưng dù mắt có đầy bóng tối, lòng có đầy đắng cay, thì kẻ ra đi với hoài bão ngất trời cũng đã tự hứa với chính mình những lời thề sắt đá. Ly khách con đường nhỏ, chí lớn chưa về, bàn tay không. Thà không bao giờ nói trở lại, 3 năm mẹ già cũng đừng mong. Dù ngoại cảnh có còn mỉm cười mời gọi, dù người thân có biện diện níu kéo, nhưng lòng kẻ ra đi đã ước hẹn, đã thề nguyền, thì xá gì những yếu đuối thường tình, mong kéo dài phút giây tiễn biệt. Người đi, người đi thật, mẹ thả xem như chiếc lá bay, chị thả xem như là hạt bụi, em thả xem như ly rượu cay. Sau đây, xin kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Tống Biệt Hành, thơ Thầm Tâm. Có tiếng sóng ở trong lòng, bóng chiều không ùa không vàng vọt, sao đầy hoàng hôn trong mặt chị đưa
một giả gia đình, một dựng lưng. Ly khách con đường nhỏ, chỉ lớn chưa về bàn tay không. Thà không bao giờ nói trở lại ba năm, mẹ già cũng đừng mong. Biết người buồn chiều hôm trước, bây giờ mùa sen nở nụ. Một chị hai chị cũng như sen, khuyên nốt em trai dòng lệ xót. Biết người buồn sáng hôm nay, trời chưa vào thu tươi lắm thay. Em nhỏ thơ ngây, đôi mắt biếc gọi tròn thương mến chiếc khăn tay. Người đi nhị người đi thật, mẹ thà xem như chiếc lá bay, chỉ thà xem như là hạt bụi, em thà xem như ly rượu. Có những người không cần phải ly hương, không cần phải xa xứ, mà vẫn lưu đầy ngay chính trên quê hương mình, phải điêu linh ngay chính nơi quê nhà mình, phải cô đơn quạnh quẽ ngay giữa chỗ đông người, chốn phồn hoa đô hội. Ôi lạnh lẽo buồn ta chiều chủ nhật, giữa nắng mù đại lộ bóng thanh niên, và đất trời bao la ngoại giới thanh thang, làm sao có thể dung chứa được nỗi u sầu của một con người đang tan vỡ dưới những niềm thất vọng mênh mông. Ta nhìn xuống mặt đất này quá chật, trời xanh cao đâu chứa hết ưu phiền. Nỗi tuyệt vọng to lớn đã làm sụp đổ tất cả những cột trụ, những thành quách của một tâm linh đã thui chột què quặt ngay giữa quê hương của chính mình. Sau đây, kính mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Sài Gòn, thơ Nguyễn Đức Sơn. Ôi lạnh lẽo hồn ta chiều chủ nhật, giữa nắng mưa
đại lộ bóng thanh niên. Ta nhìn xuống mặt đất này quá chật, trời xanh cao đâu chứa hết quê hương, và trong đó các em sớm muộn gì cũng sẽ làm hồi sinh tất cả hoài niệm của một thời quá khứ. Khi em về trời xanh và gió mát, con đường mòn thơm lá mục quê hương. Có em hoa lá cũng xôn xao, có em nắng về trên khắp lối. Nhưng bây giờ chỉ còn mình anh, nằm đếm tháng ngày qua đi, kỷ niệm vẫn còn đầy ắp trong lòng, hương xưa vẫn còn quyện trong gió. Nhưng thiếu em, dù hoa nở hoa tàn, tháng giêng hay tháng bảy, anh vẫn mang một nỗi niềm như nhau. Kỷ niệm cũ vẫn còn nguyên vẹn đó, trời tháng giêng, tháng bảy buồn như nhau. Tất cả rồi cũng qua đi, tất cả rồi cũng tàn phai, chắc gì khi em quay lại về, vẫn còn những ước mộng thuở đầu đời. Khi em về, bước xưa chừng xa lạ, vào cỏ hoa tất cả cũng vắng im. Bởi vì lúc đó anh đã nằm im trong bóng tối ngàn năm anh từng ao ước. Em à, tất cả đều tàn phai, đều phôi pha với tháng ngày lạ mặt. Trời sẽ sáng, tiếc thương rồi sẽ hết, và dấu dày mai lá phủ sương tre. Sau đây, mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Khi Em Về, thơ Nguyễn Đình Toàn. Khi em về trời xanh và gió mát, con đường mòn thơm lá mục quê hương. Vườn cải ngồng rộ ong bướm về sân, anh nằm đấy bụi trưa và tiếng nắng. Mặt đất mềm bước chân em chợt nặng, lá tre vàng dồn thổi mùa thu đi. Luống hồi ấy xòe những vòng hoa trắng và đầy thềm lá rụng lép phên tre. Quê mẹ đấy yêu phiền nhiều quá lắm, hàng cau già mò thương bè quắt queo. Anh nằm đếm những ngày rồi những tháng đi qua dần khi nước mắt buông theo. Kỷ niệm cũ vẫn còn nguyên vẹn đó, trời tháng giêng
tháng bảy buồn như nhau. Gió vẫn thơm mùi hoa bưởi, hoa ngâu. Rồi Tết đến trên lòng anh nhớ quá. Khi em về bước xưa chừng xa lạ và cỏ hoa tất cả cũng vắng yên. Giấc ngủ ấy một đời anh ao ước từ mẫu mình hoài dứt khỏi đường tiêm. Em đừng khóc đừng buồn đừng nhìn nữa, cứ cúi đầu cứ thế rồi ra đi. Trời sẽ sáng tiếc thương rồi sẽ hết, và dẫu dày mãi lá phủ sương che. Đời sống đến và đi cũng chỉ là chuyện thường tình. Nhưng nếu có một lần nào tái sinh hay một lần quay lại chốn cũ, thì những ghi dấu của một thời cũng làm xôn xao cõi lòng của kẻ tình si. Mai kia trở lại chốn này, thấy mây che khuất những ngày bên nhau. Nhìn lại chính mình, nhìn lại tiền thân, ai lại không có giây phút chạnh lòng. Ít ra ai cũng có một thời hạnh phúc, một thời đau thương, và một lần buông tay, bỏ ngỏ, ra đi vào cõi vô cùng. Ngậm ngùi con thú thương đau, người em mái tóc bạc sau cuộc tình. Sau đây, mời quý vị thưởng thức giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Tình Mây Xưa, thơ Nguyễn Đức Sơn. Trở lại chốn này thấy mây che khuất những ngày bên nhau. Ngậm ngùi con thú gợi em mái tóc bạc sau cuộc tình. Gặp nhau trong ước mộng đầu đời, xa nhau trong định mệnh cách chia, đó là được khúc muôn đời của những cuộc tình nhân thế. Em đến giữa đời hoa vàng mấy độ, bốn mùa đổi thay, nhưng em vẫn là niềm tin yêu vĩnh cửu. Mùa thu áo biếc ra trời, sang đông em lại đổi rời áo hoa. Đó là những ngày ảo mộng của ngày xưa em chửa theo chồng. Nhưng rồi thôi thì em chẳng yêu tôi, leo lên cành bưởi nhớ người dưng dưng. Tình yêu cũng như bốn mùa thay áo, cuối cùng em cũng chấp cánh bay xa, để lại trong anh những vang vọng của một cuộc tình giang dở. Thôi đành, đêm về thắp nến làm thơ, tiếng chân còn vọng nửa tờ thư tôi. Và như chim lẻ bạn, anh về ngủ dưới cội đào, để cho yêu thương đất trời đổ lệ vào cõi thiên thu.
Sau đây, xin kính mời quý vị thưởng thức phần trình bày của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua nhạc phẩm Động Hoa Vàng, thơ Phạm Thiên Thư do chính Thanh Hải Vô Thượng Sư phổ nhạc. Xưa về xếp canh tàn
tiếng rơi thành hạt mưa xa ngập ngừng. Trăng trầm hương tỏa dưới chân một vành. Em nằm ngõ cội thu xanh, môi ươm đào lý một cánh đôi. Về em hàng phố mây trời, tay đơn nụ hạ hoa rời ngọn xuân. Thì thôi tóc ấy phủ vấn, thì thôi lệ ấy có ngân rang sương. Thì thôi mù phố xe đường, thôi thì thôi nhé đoạn trường thế thôi. Từ em giặt áo đông tơ, nghe nay dòng suối ứng hơ còn ngâm. Thuyền ai buông lại đêm rằm, sông thu ngân thoảng chuông trăng rì rào. Cửa sương nhẹ mở âm vào, lấy nghiêng bầu nấm rượu đào trầm ca. Lên non cuốc sỏi trồng hoa, xuôi thuyền là trúc là đà tơ xuân. Đời người cuộc mộng thâu canh, sóng ngân trở lệ dài thêm dòng nhòa. Anh nằm gối cỏ chờ hoa, áo em bạch hạc lá đà thái hương. Em từ rửa mặt chân như nghiêng soi hạt nước, mời hư không về. Thấu hương hiện kinh bồ đề, vẫn son chiêm lắng hạt mê luân hồi. Ta về rủ áo mây trôi, gối trắng đánh giấc bên đồi giá. Rằng xưa
tử quan lên non tiêm đồng hóa vàng ngũ say. Thi ca là những vang vọng từ những tấm lòng nhân ái, cho dù có đôi khi chất chứa những đau buồn, phiền trách, những sầu khổ oán than, nhưng tự chung thì ca muôn đời vẫn là suối nguồn tươi mát, vẫn là dưỡng chất trần gian, luôn lưu nuôi lớn những tâm tình hiến dâng, những cảnh đời cao rộng. Qua những bài thơ từng nổi tiếng một thời, được chuyên chờ có một giọng ngâm trung thực, truyền cảm, chất chứa yêu thương của Thanh Hải Vô Thượng Sư, rất là suối nguồn tươi mát, thấm đượm vào lòng người và trái tim trần thế, làm chuyển động tâm thức của mỗi chúng ta, những người đang lặn lội giữa tháng ngày khô cằn sỏi đá và ngơ ngác giữa một thế kỷ đầy biến động. Kính xin đa tạ Thanh Hải Vô Thượng Sư vì đây là một món quà chân quý nhân thế đã được ban tặng từ tấm lòng từ ái của người. Xin kính chào tạm biệt. Cho Quỳnh Hương được gửi lời cảm ơn đến Hội Quốc tế Thanh Hải Vô Thượng Sư đã tạo điều kiện và cơ hội cho Quỳnh Hương đóng góp một cái tài năng rất là nhỏ bé của Quỳnh Hương cho những cái tuyệt tác phẩm của hội như thế này. Chúng ta, tất cả chúng ta đều có được một cái nguồn vui, mà cái nguồn vui này thì không có cái gì so sánh được hết, là bởi vì mình đem được đến cho tất cả mọi người, ai ai trong chúng ta cũng có thể nhìn thấy được ý nghĩa và giá trị của cuộc đời ra sao qua những cái tuyệt tác phẩm như thế này. Nói đến những bài thơ và những nhạc phẩm mà do chính Thanh Hải Vô Thượng Sư sáng tác mà Quỳnh Hương đã được trân trọng giới thiệu đến cho tất cả quý vị, Quỳnh Hương có một cái điều tin rằng trong mỗi một người chúng ta, ai ai cũng có những cái nỗi khó khăn, khổ lụy trong đời sống mà mình phải trải qua. Nếu như những người nào trong chúng ta đang trải qua, đang gặp những cái khó khăn này, mà cứ một lần nghe thử những cái bài thơ, những cái án thơ mà của Thanh Hải Vô Thượng Sư, hoặc là những bài nhạc do chính người sáng tác, thì Quỳ Hương tin rằng là quý vị sẽ cảm thấy tâm hồn của mình được cái sự giúp đỡ ít nhiều của Thanh Hải Vô Thượng Sư, là bởi vì những bài thơ, những sáng tác nhạc mà Thanh Hải Vô Thượng Sư viết ra là đều đem đến những cái lòng từ bi nhân ái mà người dành đến cho tất cả mọi người. Không phải là chỉ có nói đến tình yêu đôi lứa, tình yêu nhân loại, tình yêu quê hương, mà tất cả những tình yêu này đều được lồng trong lòng từ bi nhân ái mà người dành cho tất cả chúng ta. Thì Quỳnh Hương phải nói rằng rất là khâm phục đến Thanh Hải Vô Thượng Sư, cũng chỉ xin cầu chúc bề trên luôn đem đến sức khỏe dồi dào đến cho Thanh Hải Vô Thượng Sư. Trong một cái chương trình ở Washington DC cũng khá lâu rồi, lúc đó là Quỳnh Hương cũng mới bắt đầu gọi là tập tõm bước vào nghề làm MC, mà được hội gọi là để ý và cho Quỳnh Hương có cái cơ hội được gần gũi với lại hội để đóng góp trong cái chương trình như vậy, và lại còn được một cái quá hân hạnh là được diện kiến với lại Thanh Hải Vô Thượng Sư, được thầy của em nắm tay nữa. Thì Quỳ Hương trước tiên hết nhìn thấy thầy của Nancy, Thanh Hải Vô Thượng Sư, là một người đàn bà nhỏ bé cũng như chúng ta mà thôi, nhưng mà cái lạ, cái hay, cái huyền bí mà chúng ta nhìn thấy, chúng ta cảm nhận được là một người đàn bà nhỏ bé như vậy mà đầy cái tấm lòng,
Cái tấm lòng ở đây nó đem đến một cái sức mạnh mà khi mà mình gần gũi được, mình cảm nhận được cái điều đó và mình cảm thấy rằng là có một cái sự gì đó vui, hạnh phúc, bình an mà có thể chính Ngài đem đến cho chúng ta. Quỳnh Hương cũng xin chia sẻ những cảm nghĩ của Quỳnh Hương trực tiếp đến với Thanh Hải Vô Thượng Sư. Cầu mong cho Ngài luôn có sức khỏe, lúc nào cũng dồi dào để mà còn tiếp tục sáng tác nhiều bài nhạc tuyệt hảo như Ngài đã, đang và mong rằng sẽ còn tiếp tục nữa. Rồi ngay cả những cái bài thơ mà phải nói rằng đầy ý nghĩa và giá trị này để cho chúng ta, mỗi người trong chúng ta sẽ có được cơ hội ít nhất là một lần nghe qua, một lần cảm nhận được, thấy được mình có được một cái hạnh phúc thật sự. Mình biết được đời sống của chúng ta như thế nào là tràn đầy ý nghĩa. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo cay đắng. Nếu không ban vinh quang, xin đừng làm nhục bần. Nếu không gây hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương. Chôn ngày qua u buồn, hôn hầm tương lai mới. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo đắng cay. Nếu không vàng vinh quang, xin đừng làm nhục nhằn. Nếu không đem hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương. Trong ngày qua u buồn, buồn tương lai mới. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo cay đắng. Nếu không ban vinh quang, xin đừng làm nhục bần. Nếu không gây hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo cay đắng. Nếu không ban vinh quang, xin đừng làm nhục bần. Nếu không gây hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương. Chôn ngày qua u buồn, hôn mầm tương lai mới. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo đắng cay. Nếu không vàng vinh quang, xin đừng làm nhục nhằn. Nếu không đem hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương. Trên ngày qua u buồn, buồn tương lai mới. Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo cay đắng. Nếu không ban vinh quang, xin đừng làm nhục bần. Nếu không gây hạnh phúc, xin đừng tạo đau thương.
Nếu không được ngọt bùi, xin đừng gieo cây đắng.